Xin kính chào quý vị. Tính đến hết tháng 5 năm 2025, xuất khẩu tôm Việt Nam đạt 1,7 tỷ đô la, tăng 32% so với cùng kỳ năm ngoái. Tăng trưởng mạnh diễn ra tại nhiều thị trường chính, đặc biệt là Trung Quốc và Hồng Kông, với giá trị gần 494 triệu đô la, tăng 90%. Tiếp theo là Mỹ tăng 29%, Nhật Bản tăng 19% và EU tăng 22%. Nguyên nhân tăng trưởng đến từ nhu cầu tiêu thụ tốt tại các thị trường lớn, giá tôm nguyên liệu và giá xuất khẩu tăng, cộng với nỗ lực của doanh nghiệp đẩy mạnh giao hàng trước thời hạn Mỹ áp thuế đối ứng vào ngày 9 tháng 7. Tuy nhiên, xuất khẩu tôm đang đối mặt với những thách thức nghiêm trọng từ thị trường Mỹ, nơi chiếm hơn 17% tổng kim ngạch xuất khẩu tôm của Việt Nam. Mỹ đang xem xét áp thuế đối ứng lên tới 46% đối với hàng hóa từ Việt Nam, mức cao nhất trong số các nước xuất khẩu tôm sang Mỹ. Cao hơn Ecuador 10%, Ấn Độ 26% và Thái Lan 36%. Về vấn đề này, ngày 17 tháng 6 năm 2025, VASEP đã có công văn gửi Thủ tướng Chính phủ và các bộ ngành liên quan bày tỏ quan ngại sâu sắc về việc Mỹ áp thuế đối ứng. VASEP kiến nghị Chính phủ chỉ đạo các bộ Ngoại giao, Công thương, Nông nghiệp, Tài chính tăng cường nỗ lực đàm phán với phía Mỹ. Xây dựng hồ sơ lập luận kỹ lưỡng, nhấn mạnh vai trò của ngành thủy sản Việt Nam trong chuỗi cung ứng toàn cầu và tác động tiêu cực của chính sách thuế đến quan hệ thương mại Việt-Mỹ. VASEP cam kết đồng hành cùng Chính phủ và các cơ quan liên quan nhằm bảo vệ quyền lợi của ngành và sinh kế của người dân. Ngoài ra, ngày 7 tháng 6 năm 2025, Bộ Thương mại Mỹ công bố kết quả sơ bộ đợt rà soát thuế chống bán phá giá lần thứ 19. Một doanh nghiệp được áp thuế 0% nhưng 23 doanh nghiệp còn lại bị áp mức 35,29%, mức cao kỷ lục và vượt xa thông lệ. Đáng nói, DOC không áp dụng mức thuế trung bình gia quyền như trước đây mà áp thẳng mức cao cho cả nhóm. VASEP cho rằng việc này là bất thường và thiếu khách quan. VASEP khẩn thiết đề nghị DOC Hoa Kỳ rà soát lại phương pháp tính toán, đảm bảo đúng quy trình và thông lệ quốc tế. Xem xét điều chỉnh trong kết quả cuối cùng dự kiến tháng 12 năm 2025 để phản ánh đúng thực tế doanh nghiệp Việt Nam không bán phá giá. Như tiền lệ, kỳ POA 12, công ty Fimex từng bị áp mức thuế sơ bộ cao do lỗi số liệu nhưng được điều chỉnh giảm mạnh trong kết quả cuối cùng. 5 tháng đầu năm 2025, xuất khẩu tôm Việt Nam vẫn ghi nhận tăng trưởng mạnh nhưng ngành đang đối mặt với nhiều thách thức lớn như chi phí nguyên liệu cao, áp lực cạnh tranh từ tôm giá rẻ và rủi ro từ chính sách thuế của Hoa Kỳ. Để ứng phó, doanh nghiệp cần chủ động mở rộng thị trường, đầu tư chế biến sâu và chuẩn bị hồ sơ pháp lý đầy đủ. VASEP đề xuất kiến nghị Chính phủ và các bộ ngành nỗ lực tăng cường đàm phán với Hoa Kỳ, bảo vệ quyền lợi chính đáng cho doanh nghiệp. Đây là thời điểm ngành tôm cần sự quan tâm hỗ trợ từ nhà nước, sự đồng lòng giữa doanh nghiệp, người nuôi và các bên liên quan trong toàn chuỗi để vượt qua biến động và củng cố vị thế trên thị trường toàn cầu. Xin cảm ơn quý vị đã chú ý theo dõi.